chào tất cả các bác đã quay trở lại với kênh của Văn Nóng Vlog và mình là Văn Nóng Lazada. Hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục review một cái trò chơi mà hết sức là phổ biến ở trong miền Nam và những cái dịp Tết. Ở miền Bắc mình cái trò này thì nó có vẻ không được phổ biến lắm, nhưng mà cố gắng trong video này thì mình sẽ chia sẻ những gì mình biết về cái trò chơi này và hãy xem đó là cái trò chơi gì nhá. Và có lẽ là thực sự mình không biết đến cái trò chơi này trong một lần tình cờ mình lướt trên Shopee trong cái đợt mà tìm các cái deal để mua cho dịp sale thì mình phát hiện ra có một cái trò chơi này nó khá là lạ. Nó tên là trò chơi gọi lô tô. Đó, rồi đây. Cái combo mình mua ở trên Shopee vào cái đợt sale 12 tháng 12. Ở đây thì có cả đồ chơi về cá, cả về một số các cái trò chơi gọi là trí tuệ cho các bé. Mua về làm review cho anh em xem. Rồi. Đây. Cái này thì trước mình có làm video về cái domino này, có chia sẻ về cách chơi domino cũng như là review độ domino 10k này. Đây là một cái trò chơi rất là hay, nhưng hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục đến với một trò chơi nữa. Đây chính là cái bộ này. Đó, chính là cái bộ này anh em ơi. Trời. Rồi mình đang cầm trên tay cái bộ trò chơi nó có tên là gọi lô tô. Gọi lô tô anh em. Bộ này thì giá ở Shopee mình mua là rơi vào khoảng tầm 15.000 bộ này. Nó cũng rẻ mà, mua về trải nghiệm chơi thử và có thể là tìm hiểu hướng dẫn anh em. Đây là trên tay chúng ta sẽ có trong một cái túi này. Nhìn nó như kiểu bộ cờ anh em ạ. Đây, nó có những con số này. Đó, những con số. Và cái bảng này mình sẽ bóc ra nhá. Đây, nguyên của shop họ bán họ sẽ gửi cho mình một cái túi như này. Cái này là mình mua ở trong combo nên người ta không đóng hộp mà nó sẽ ở trong một cái đơn to. Đó. Người ta ghim ở đây các bạn. Để bóc cái ghim này ra. Rồi, ở bên trong thì chúng ta sẽ có là một cái túi như này. Chúng ta sẽ có một túi như kiểu túi con cờ anh em ạ. Cái này thì nó giải từ là 00 đến 99. Như vậy là khoảng 100 số. Rồi mình sẽ cắt ra xem cái này những con cờ này như nào. Rồi, chúng ta sẽ có là 99 quân cờ. Cái này nó còn nứt anh em ạ. Ui dồi ôi. Nó nứt hết rồi. Cái này các bạn dùng các bạn phải dán keo vào đây. Nó nứt này. Nó 70 này. 70. Cái này như kiểu gỗ thông các bạn. 24 này. Đó là những con số. Người ta sơn hai mặt. Màu đỏ này. 26 là số chẵn này. Số này 65 thì là người ta sơn màu xanh. Như vậy số lẻ nó sẽ sơn màu xanh và số chẵn nó sẽ sơn là màu đỏ. Đó. 34 là chẵn là số đỏ này. Đó. 79 này. Như vậy chúng ta sẽ có là 99 quân này. Ở đây thì mình thấy một số quân nó bị nứt này. Ui giời ơi. Nó bị nứt anh em ạ. Chắc là cũng không sao đâu, chơi với hôm chán cũng vứt đi mà. Rồi. Đây. Đây có cái quân này thì không biết là bao nhiêu luôn các bạn. 49 hay sao ấy. 49 rồi ôi. Rồi. Chúng ta sẽ có là 100 con cờ này. 100 quân này. Ok. Theo chúng ta sẽ có ngoài 99 quân bằng gỗ này thì chúng ta sẽ có thêm là một tập giấy các bạn. À đâu, chúng ta sẽ có một cái túi trước này. Có một miếng vải. Đây miếng vải không biết để làm gì đây, mình cũng chưa biết chơi trò này. Chúng ta có một miếng vải các bạn. Vải voan hay sao, khá là mỏng, trong suốt. Rồi chúng ta sẽ có một cái xấp giấy như này. 19, 28, 46, 68, 75. Cái số này thì nó sắp xếp theo thứ tự là cũng theo thứ tự là từ 1 đến 99 nha anh em. Ở đây thì nó sẽ có là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 hàng. 9 hàng nhưng mà ở đây nó chỉ để có là 5 con số thôi. Và ở dưới này thì nó cũng có 3 hàng nữa. 3 hàng. Như vậy một cái ô này là chỗ này là 9, 93, 27. Đó. Cái này là 27 mà nhân với 3 thì nó sẽ rơi vào là khoảng tầm xem nào 91 anh ạ, có khoảng 91 số. Nhưng ở đây thì nó sẽ ghi là phát lộc này, số lớn này, mã đáo thành công, loại đặc biệt, số thứ tự là 21. Chẳng biết 21 là cái gì. Rồi ở đây mình có một tờ nữa này. Tờ này thì số cũng là như vậy, cũng có 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 vào đây là 93, 27. Nói chung là 9 nhân với 9 là 81 gì nhỉ? 99 là 81. 99 81 số anh ạ, 81. Và cái số này thì nó để cũng khác cái tờ này. Nhưng mà con số nó cũng sẽ giải từ là ở đây mình thấy số nhỏ nhất là số 2. Đây số 1. Số 1 đến số con này cao nhất là số bao nhiêu? Mẹ tôi nhìn số mà tôi thấy hoa hết ở mắt, 90. Cái này số cao nhất của nó là từ 89 này. Mẹ tôi không biết. Cái này thì nó lại không có 89 là cao nhất. Rồi, 89 là cao nhất. Rồi. Một tờ nữa này. Tờ này thì nói chung là mình thấy hai tờ này nó cũng không khác nhau gì, cũng phát lộc, số lớn, mã đáo thành công, loại đặc biệt ở đây thì là 21, đây số 3. Rồi. Tờ này thì là số 9 này. Là màu hồng. Tờ này màu nâu. Tờ này màu xanh dương. Tờ này màu đỏ, hồng, nâu, xanh dương, xanh lá cây,
tím, vàng. Cái màu này là màu cam, xanh lá. Cái này là số gì đây? Màu tím, vàng. Mình đếm xem bao nhiêu tờ nhá. 1 này, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Như vậy chúng ta có 16 tờ với đủ các loại màu anh em ạ. Đấy, xanh đỏ tím vàng luôn, nhìn ngoái cả mắt. Như vậy với 15.000 thì chúng ta sẽ có là 16 tờ này. 16 tờ này thì người ta gọi là một bảng lô tô. Bảng lô tô giống như cái bảng mà anh em chơi xổ số hàng ngày quay thưởng vào lúc 6 giờ ấy. Ở như mình thì hay quay là xổ số kỳ thi miền Bắc. Nó sẽ ra các cái số giải nhất, giải đặc biệt, giải nhì. Nhưng mà cái này thì nó cũng làm theo kiểu hình thức tương tự như vậy, nhưng mà cách chơi nó sẽ khác. Và ở phần tiếp theo thì mình sẽ hướng dẫn anh em chơi cách gọi lô tô như thế nào, cách chơi và cách nguyên lý chơi nó như nào nhá. Rồi ở phần tiếp theo thì mình sẽ hướng dẫn anh em cách chơi gọi lô tô. Ở đây thì cách chơi này là mình tham khảo được ở trên internet, tại vì thực sự là ở miền Bắc mình không có trò chơi này. Và mình có tham khảo một số các cái thông tin thì thấy rằng cái trò chơi này phổ biến ở anh em ở miền Tây nhiều hơn. Còn ở miền Bắc miền Trung thì không thấy chơi trò này. Nói chung ở vùng phía Nam thì mọi người sẽ chơi cái dịp này, cái trò gọi lô tô này vào dịp Tết rất là nhiều. Nó như là một cái trò chơi dân gian vào cái dịp mà những ngày cuối năm mọi người chơi với nhau. Và tất nhiên thì để cho nó cho vui hơn thì người ta sẽ lấy cái tiền lì xì người ta chơi, nên cũng không phải là gọi là đánh bạc nhé, chỉ là một trò chơi vui và có thưởng thôi. Rồi bây giờ mình sẽ nói với anh em về nguyên tắc chơi. Đầu tiên là chúng ta phải hiểu về cái bảng số lô tô này trước. Bảng số lô tô này là có 16 tờ. Như vậy thì tối đa là chúng ta sẽ có được là 16 người chơi. Như vậy là 16 người thì có như cả đại gia đình chúng ta có thể chơi được, tứ đại đồng đường luôn. Rồi về một bảng số lô tô thì hết sức đơn giản. Các bạn sẽ thấy rằng người ta sẽ sắp xếp cái hàng ngang này. Nó sẽ có 5 con số và nó sẽ ra đần từ 0 đến 99. Trong cả cái bảng này thì nó sẽ sắp xếp là từ 0 đến 99. Tuy nhiên thì cũng sẽ có vài con số là nó sẽ bị khuyết, là nó sẽ đen như này. Cái này như kiểu là mình không thể chọn được số và cái bảng này nó mặc định rồi. Đó. Như vậy hàng trên là 5 con số này, hàng dưới này cũng có 5 con số này. Và chúng ta sẽ có 3 hàng như này. Đó. Vậy làm sao để có thể thắng cuộc được? Thì nhà cái họ sẽ cầm hết những con số này. Những con số này nó như kiểu quả cầu mà khi chúng ta quay xổ số ấy. Đó. Ta sẽ cho hết vào đây. Đó, cho hết vào đây. Lô tô tại vì nó liên quan đến số má anh ạ, sẽ cho hết vào đây. Rồi bây giờ sẽ là người mà cầm cái túi này sẽ là người cầm cái, coi như là gọi là nhà đài mở số đấy. Đó. Rồi và những người mà tham gia chơi họ sẽ mua một cái vé số này với giá là bao nhiêu đấy, khoảng 5.000 của nhà cái chẳng hạn. 5.000 chẳng hạn. Đó, ví dụ khoảng hai tờ ở đây nhá, chơi khoảng là cho đấy. Rồi đây ví dụ có 3 người chơi như này, nhà cái họ cũng sẽ có một cái bảng ở đây. Rồi thì nguyên tắc chơi thì hết sức đơn giản. Có thể để cho đơn giản nhất là các bạn cứ làm sao khi mà người ta mở cái số này, ví dụ lắc như này, xong lấy một random một con số chẳng hạn. Đó, một con số nhá, không nhìn thấy này. Ví dụ như là con số 13 ở đây, gọi 13 đặt xuống đây, thì lập tức những người chơi có mặt ở đây có 3 bảng này, họ sẽ tra trên cái bảng này. Ví dụ như cái bảng này của mình có 13 không thì nhìn một lượt là không có 13. Ví dụ người chơi tiếp theo họ cũng sẽ dò xem là bảng này cũng không có 13, người này thì cũng xem nào cũng không có 13 chẳng hạn. Như vậy lượt đầu tiên là không ai trúng đúng không? Rồi nhà cái sẽ lấy tiếp một con số nữa. Đó, ví dụ như con số đây là con số 20 thì tức những người này bắt đầu lại tra này. Như vậy người này là có con số 20 ở đây thì họ sẽ có như là trúng một con, sẽ đặt lấy một cái vật gì đó, có thể là hạt đậu, hạt mứt, hạt hướng dương, mình đánh dấu ở đây. Đó. Đấy, ví dụ số 20 này coi như là có một điểm. Đó. Tương tự vậy với những cái người còn lại này, người này cũng có 20 này. Đó. 20. Đó, lại đặt ở đây có 20. Rồi. Và người tiếp theo cũng dò xem, ví dụ người này thì cũng có 20 này. Con 20 là có vẻ phổ thông, cũng có 20 đặt ở đây. Đó, 20.
Tiếp theo cứ tuần tự như vậy, nhà cái sẽ tiếp tục mở ra. Đó. Ví dụ nhà cái họ có một cái bảng riêng của họ nhé, bảng này thì không có 20 này. Con số 29. 29. Bắt đầu lại tra tiếp các bạn, cái này phải nhanh mắt, nhanh tay. 29 có này, đây có hai con số 29. Lại tiếp tục đánh dấu vào 29. Người bên này cũng tương tự này. Bên này thì không có 29 không nhỉ? Cái này phải nhanh mắt nhanh tay, cái này không có 29 này. Bên này có 29 không? Bên này cũng không có 29. Rồi, lại gọi tiếp theo. Đó. 43. Lấy một con rồi quên mất tôi lấy hai con. 43 chẳng hạn. 43. Đây không có 43 này. Người này bắt đầu tra từng bảng một. Bên này không có 43. Người bên này xem có 43 không? Cũng có 43 này. Đó, 43 ở đây, đặt vào đây. Chúng ta sẽ gọi đến khi nào mà cái này tùy theo luật chơi. Có thể là khi đủ một hàng như này. Ví dụ những người chơi mà họ xếp được một dãy đủ 5 hàng. 1, 2, 3, 4, 5. Như vậy có 5 cái này thì là ván đấy người đấy thắng. Có thể nhận được tiền cái từ nhà cái, ví dụ có thể là một cái bảng nó sẽ nhân 4, nhân 2 hoặc nhân mấy chẳng hạn. Thì tất nhiên là mỗi người chơi khi mua cái vé này sẽ phải nộp tiền vào. Thì nhà cái sẽ lấy từ cái tiền đó trả cho người mà trúng số. Đó. Có thể mình chơi sẽ linh động là nếu mà mình có thể áp dụng theo hàng ngang như này, hoặc là các bạn có thể áp dụng theo hàng đứng như này. Đó. Làm sao để ăn được một hàng như này? Mỗi hàng này nó cũng có 5 con mà. Đấy các bạn nhìn xem. Mỗi hàng này người ta sẽ bố trí sao cho cũng có 5 con. Đấy, như này là ăn này. Làm sao được một hàng đứng hoặc là một hàng ngang như này thì là cái người đó là ăn và có thể đổi tiền với nhà cái. Đó. Đây ví dụ có thể là mình nổ cả 5 cái số này. Cái này thì phải tùy vào may mắn. Và tương tự vậy như vậy đối với tất cả những người chơi còn lại. Và cơ hội đối với 16 tờ vé số là như nhau. Là như nhau. Thực ra mình nghĩ rằng nó cũng không phải hoàn toàn như nhau, mà là do cái ông nào vẽ cái bảng số này. Tất nhiên thì ở đây nó cũng sẽ có yếu tố may rủi là từ cái việc mà nhà cái họ bốc từ những con số này ở trong cái túi cái này. Đó. Người ta sẽ không biết là bốc ra con gì. Đó. Tất nhiên là cái này nó gọi là có tip mới có mẹo vặt hay là có cái xảo thuật gì không thì mình cũng không chia sẻ ở đây. Tại vì thường là chúng ta chơi vào dịp Tết chủ yếu là với gia đình thì là vui là chính. Còn ý nghĩa mà gọi là sát phạt nhau ăn tiền nhiều thì nó không mang ý nghĩa quá nặng. Trừ khi các bạn chơi ở ngoài hỗ trợ thì hoặc là những cái gọi là tụ điểm văn hóa công cộng thì nó có xảo thuật hay không thì mình nghĩ rằng chắc chắn là có. Trò gì nó cũng có một cái tip, cái mẹo vặt gọi là hack đấy. Rồi. Và đến khi nào mình có thể chơi lại rất nhiều lần cái này. Đó, rất nhiều lần. Và khi chơi thì cố gắng là mỗi gia đình phải chuẩn bị nhiều những cái gọi là cái đánh dấu này một chút này. Và tốt nhất là chúng ta nên chọn những cái đánh dấu nó nặng một chút. Mình thấy rất nhiều người chơi bằng cái hạt dưa ấy, hạt dưa hoặc bí, chạm gió thổi cái nó bay mất thì chúng ta rất dễ bị mất dấu và chúng ta sẽ không thể nào nhớ được cái đánh dấu như này. Thực ra vẫn có thể tra lại được bằng cách là tại vì nhà cái sau khi mỗi lần họ gọi số xong đúng không, họ sẽ để ở đây này, để đây, hoặc là đánh nhà cái thường họ sẽ để một cái bảng ở đây này. Đó, để đánh dấu ấy, mình cũng có thể tra lại được. Mà tốt nhất là để những cái gì mình có thể chọn hẳn những hòn sỏi nhỏ nó nặng một chút ấy, đặt như này. Và chúng ta chơi những tờ lô tô chúng ta đặt trên một mặt phẳng. Cái này thì nó sẽ phù hợp với tất cả mọi lứa tuổi, mọi độ tuổi, người già, trẻ con. Tại vì cái này nó sẽ chơi được tối đa là 16 người nên rất mang cái tính cộng đồng và tập thể rất là cao, gắn kết mọi người. Và tất nhiên thì ngày Tết thì vui chơi phải có thưởng thì cũng tùy theo mỗi người, mình có thể là quy định mức thưởng là tùy tâm mỗi người đó. Hoặc là các bạn có thể biến tấu ra những cái luật chơi khác nhau, ví dụ như là ăn xiên, ăn lẻ, ăn chéo gì đấy. Còn cơ bản gọi lô tô thì chúng ta sẽ ăn theo hình thức là ngang như này, hoặc là hàng ngang hoặc là dọc, đủ 5 hàng thì là ăn. Đó. Rồi, như vậy trên đây thì mình đã chia sẻ với các bạn về cái trò chơi gọi số lô tô, một trò chơi rất là phổ biến ở miền Nam.
cũng như là review trên tay bộ lô tô gọi số giá rẻ ở trên Shopee với giá chỉ có 15k thôi, và cũng như là cách chơi, cách trúng thưởng như nào. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa thì các bạn nhớ like, subscribe ủng kênh và chờ đón các video tiếp theo. Và xin chúc tất cả các bạn, những người chơi cái game này vào dịp Tết, chúng ta sẽ có những cái giờ phút thật là thoải mái và ấm cúng bên gia đình, bạn bè và người thân. Một lần nữa xin chào và hẹn gặp lại.